Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một tấm chăn hoa chuông như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len Susan Family 5. Và ở đây thì các bạn cần phải có 2 cuộn màu trắng, với 2 màu còn lại mỗi màu thì các bạn cần phải có 1 cuộn. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 3.5 mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ dùng len màu trắng và móc phần giữa cho tấm chăn. Và để móc được phần giữa, trước hết là các bạn cần phải tạo một vòng tròn ma thuật. Và cách tạo sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ để 2 ngón tay song song với nhau như thế này. Sau đó các bạn sẽ dùng len quấn quanh 2 ngón tay này một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một vòng tròn rồi thì các bạn sẽ lấy vòng tròn ra khỏi 2 ngón tay. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào vòng tròn này, kéo len qua. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích. Sau đây các bạn sẽ đâm kim móc vào vòng tròn, móc liên tục 12 mũi móc kép cùng một vòng tròn. Tiếp theo đó, để cho cái hình tròn này trở nên khép kín thì các bạn sẽ cầm cái sợi len ở ngôi cùng này, sau đó thì kéo lại cho thật chặt. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, và không tính chân mũi mà các bạn đã móc lên 2 mũi móc xích, chỉ tính các chân mũi mà các bạn móc lên bằng cái mũi móc kép thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 12. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để cho cái hình tròn này to dần qua các dòng thì bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi các bạn sẽ tăng mũi cho mình. Và công thức tăng mũi cụ thể sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích, và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân. Và khi mà các bạn móc lên 2 mũi móc kép cùng một chân được tính là một cụm, và khoảng cách giữa mỗi cụm với nhau đó là một mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ hai thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng của dòng thứ hai rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Và để kết thúc dòng thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và công thức tăng mũi cho dòng thứ ba sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích. Và ở dòng thứ ba này mỗi một cụm là gồm có 2 chân mũi, thì với chân mũi thứ nhất các bạn sẽ móc một mũi móc kép trên một chân mũi. Với chân mũi thứ hai thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa mỗi cụm với nhau đó là một mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ ba thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ ba và còn lại một chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua chân mũi móc xích cuối cùng này. Thì như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ tư, và để móc dòng thứ tư trước hết là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích. Và công thức tăng mũi cho dòng thứ tư đó là ở dòng thứ tư này mỗi một cụm là gồm có 3 chân mũi, thì với chân mũi thứ nhất và chân mũi thứ hai thì các bạn sẽ móc mỗi mũi móc kép trên mỗi chân mũi, và với chân mũi thứ ba thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và khoảng cách giữa mỗi cụm với nhau đó là một mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ tư thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Thì sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ tư và còn lại một chân mũi cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó thì bỏ qua chân mũi cuối cùng. Thì như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi. Thì để kết thúc dòng thứ tư, các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 5 và bắt đầu từ dòng thứ 5 này trở đi, công thức tăng mũi cho mỗi dòng sẽ là như sau. Thì các bạn hãy nhìn là vị trí chân mũi mà các bạn tăng mũi cho mỗi cụm, qua mỗi dòng sẽ tăng thêm cho một. Mình ví dụ ở dòng thứ 3 là nằm ở chân mũi thứ hai, dòng thứ tư là nằm ở chân mũi thứ ba, như vậy dòng thứ 5 là nằm ở chân mũi thứ tư và dòng thứ 6 sẽ nằm ở chân mũi thứ 5, và khoảng cách giữa mỗi cụm với nhau đó là một mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ 22. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Và công thức tăng mũi cụ thể cho từng dòng mình sẽ để ở trên màn hình của video này, các bạn hãy tham khảo. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 22 rồi, thì các bạn đã đạt được một cái đường kính hình tròn là 57 cm. Thì như vậy là các bạn đã móc xong phần giữa rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết len lại cho mình bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo len ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 23, và ở dòng thứ 23 này các bạn sẽ móc phần lá. Và để móc trước hết đó là các bạn sẽ đổi sang len màu xanh lá, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi đầu tiên này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, tiếp tục đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc lên một mũi móc đơn. Sau đó các bạn lại gầy lên 5 mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua hai chân mũi, đó là chân mũi thứ hai và chân mũi thứ ba, đâm kim móc vào chân mũi thứ tư này, móc lên một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã có được cụm lá thứ nhất rồi. Bước tiếp theo với cái cụm lá còn lại, các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là cụm lá thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 23 nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 23 và còn lại hai chân mũi cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua hai chân mũi cuối cùng. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 23 rồi. Và để kết thúc dòng thứ 23 thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên là nằm ở đây, kéo len qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 24, và để móc dòng thứ 24 trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên là nằm ở đây, móc lên một mũi móc đơn. Tiếp tục các bạn lại gầy lên 3 mũi móc xích. Tiếp tục các bạn lại đâm kim móc vào phần lỗ thứ nhất này và móc liên tục 4 mũi móc kép cùng một phần lỗ, và khoảng cách giữa mỗi mũi móc kép với nhau đó là một mũi móc xích. Sau đó các bạn lại gầy lên 3 mũi móc xích, đâm kim móc vào phần lỗ thứ nhất và móc lên một mũi móc đơn nữa. Như vậy là các bạn đã móc xong cụm lá thứ nhất rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc cụm lá thứ hai bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ thứ hai này, móc lên một mũi móc đơn, sau đó thì gầy lên 7 mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua 3 chân mũi móc xích đầu tiên 1, 2 và 3, đâm kim móc vào chân mũi thứ tư và móc một mũi dời. Tiếp tục các bạn sẽ gầy lên 3 mũi móc xích, đâm kim móc vào phần lỗ thứ hai và móc lên một mũi móc đơn nữa. Như vậy là các bạn đã móc xong cụm lá thứ hai rồi. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu làm lại các bước xen kẽ theo thứ tự từ cụm lá thứ nhất đến cụm lá thứ hai với các phần lỗ còn lại, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết phần lỗ cuối cùng là nằm ở đây. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha.
Sau khi mà các bạn đã móc đến hết phần lỗ cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ 24. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Sau đó thì các bạn sẽ kết len lại. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đổi sang len màu xanh dương và móc lên dòng thứ 25. Và ở dòng thứ 25 này các bạn sẽ móc phần hoa, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ của cụm lá thứ nhất, sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua phần lỗ đầu tiên này cho mình. Tiếp tục đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên này, móc liên tục 4 mũi móc kép cùng một phần lỗ. Tiếp theo đó là các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi chân mũi của mũi móc kép thứ tư, đâm kim móc vào chân mũi của mũi móc kép thứ nhất, sau đó thì kéo chân mũi của mũi móc kép thứ tư này qua chân mũi của mũi móc kép thứ nhất. Như vậy là các bạn đã có được một mũi hạt bắp đầu tiên rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn lại tiếp tục đâm kim móc vào phần lỗ thứ hai và móc lên một mũi hạt bắp kế tiếp, bằng cách là các bạn sẽ móc liên tục 4 mũi móc kép cùng một phần lỗ. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi chân mũi của mũi móc kép thứ tư, đâm kim móc vào chân mũi của mũi móc kép thứ nhất, kéo chân mũi của mũi móc kép thứ tư này qua chân mũi của mũi móc kép thứ nhất. Như vậy là các bạn đã có được mũi hạt bắp thứ hai rồi. Với 3 phần lỗ còn lại đó là 1, 2 và 3 thì các bạn sẽ làm lại các bước tương tự. Đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một phần lỗ và móc lên mỗi một mũi hạt bắp, và cách móc sẽ tương tự giống như là mũi hạt bắp thứ hai mình đã hướng dẫn, và khoảng cách giữa mỗi mũi hạt bắp với nhau đó là một mũi móc xích. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết phần lỗ cuối cùng nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết phần lỗ cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên của mũi hạt bắp đầu tiên và móc một mũi dời. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên là nằm ở đây và móc một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi giả kép bằng cách là móc lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào phần lỗ đầu tiên và móc lên một mũi móc đơn. Tiếp tục các bạn lại móc lên một mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi của mũi móc đơn đầu tiên là nằm ở đây và móc lên một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã có được một mũi giả kép rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên một mũi bông dâu bằng cách là gầy lên 3 mũi móc xích, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi của mũi móc đơn thứ hai là nằm ở đây và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ thứ nhất và móc lên một mũi móc kép. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên một mũi bông dâu bằng cách là gầy lên 3 mũi móc xích, đâm kim móc vào chân mũi của mũi móc kép thứ hai và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ thứ hai, móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một phần lỗ, và ở mỗi mũi móc kép các bạn sẽ móc lên một mũi bông dâu, và cách móc sẽ tương tự giống như là mũi móc kép thứ hai mình đã hướng dẫn. Và đến đây còn lại 3 phần lỗ cuối cùng đó là 1, 2 và 3 thì các bạn sẽ làm lại các bước tương tự giống như là phần lỗ thứ hai mình đã hướng dẫn, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết phần lỗ cuối cùng nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết phần lỗ cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời, sau đó thì các bạn sẽ kết len lại.
Như vậy là các bạn đã có được một bông hoa chuông thứ nhất rồi. Với các bông hoa còn lại, cách móc cũng sẽ tương tự giống như là bông hoa chuông thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và các bạn chỉ móc những bông hoa chuông này ở cụm lá thứ nhất là nằm ở đây và ở đây, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 25 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 25 rồi, bước cuối cùng đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa. Thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một tấm chăn hoa chuông như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.